đây nè đừng ngó cái đi nó không thấy này nhâm tay bàn bờ tạc mà cái chai ôi bờ tạc dương lằng tôm lỗ khăn mình té đó nè nhâm dùng bờ tạc đấy dùng mà cái lóc cho môi năng bỏm tê háo nhâm miên cho môi năng cái tôi chúc hay năng ăn cho này chụp ní nhâm dùng viên mà xôm chu khử nhám á tao hỏi lấy năng chụp đang chơi cho môi nhâm tạc ngó cái ní tao bông lá nhâm chụp đam liên cho ăn cho này cái tôi chụp này sao tính tóm tiếp nhau chụp ra hành thực cuốn nhâm cho bạn cặp chẳng chỉ đi chút lời nấy nhâm chụp làm đặt ló từ bờn ló nhâm đặt đi đông đặt đi môi chớ lời nít thì đông môi dân lãng phí hay nhâm đâm tiền trăm chó cô có hổm nấy lời nó nhâm cơm thì bọn dân làm cô hôm ôn chân ấy nhâm chụp làm đập phòng trăm chó cường bóng nhưng mà tham thì mỗi lần của sót hay nhầm tê túng tóm tiếp em đã cho ăn chỉ lấy cho mỗi lần cái tôi chụp chó ẩm bơ mà xay súp nhâm chắc thì đông chắc thì pi chớ đạm xay súp sco xó mặt tay hối và tóm tiếp nhau trong chỉ bỏ về sáp đằng xanh món á thôi bà em thấy xanh làm tẻ ôi còn tao bảo mắc lên lần chơi mang món đấy sạch bây giờ mang chân lố nhưng chụp đâm đập lại được cuốn chố
tòm tiếp đâm bầu tung chỗ mà là mồm ngay món á cho khỏi cái nhắc đặt đi đông đặt đi môi chỗ ôi đạn chân tới slow bao nhiêu là đặt ngồi mà món á sầm lom chu rư rồi bao nhiêu rồi hai tờ nhâm chúng nhâm từng có cái này ủi khăn với lòng chưng ngồi mà món á nè sạch bao nhiêu làm phơi lỗ món á ô con sờ ra cái test nào video rồi nha bye bye